Saint Petersburg trong tôi là những khoảng xanh. Là màu ngọc bích kiêu kỳ của cung điện Catherine dưới cái nắng hè dịu nhẹ. Là sắc vàng lộng lẫy, xa hoa, lấp lánh như muốn níu giữ trọn vẹn vẻ nguy nga của một thời hoàng kim. Là sắc xanh tím tịch liêu, nơi ánh đèn đường vàng vắt qua những dòng sông lặng lẽ khi cơn mưa phủ nhẹ qua từng góc phố. Và là những tầng màu khiến tôi nhận ra mình không chỉ đang ngắm nhìn một thành phố, mà còn đang sống trong từng nhịp thở rất riêng của nó. Và rồi, tôi đã hoàn toàn lặng người khi đặt chân đến Saint Petersburg vào lúc 6 giờ sáng. Những vệt nắng đầu ngày hắt xiên qua từng góc phố cổ, đánh thức cả thành phố trong một không gian lộng lẫy và dịu dàng như một bức họa. Khung cảnh siêu đẹp, siêu xanh. Wow, đẹp quá. Tôi chọn một khách sạn trên phố Makavaya Ulisa, đơn giản vì con đường dẫn vào trung tâm đẹp như một thước phim quay chậm. Nếu bước chân chỉ cần thong dong vài phút, đã chìm vào màu xanh ngát của Summer Garden và ngắm nhìn dòng Fontanka êm đềm lướt qua dưới những cây cầu cổ. Và sáng nay, tôi có hẹn với Linh Trần The Bushishne, quán bánh rán vòng huyền thoại. Mình đang đi ăn bánh và gì đây? Tại sao chỉ ở đây? 10 giờ. Ok. Do còn khá sớm nên mình và Linh Trần quyết định bỏ hàng và ra một siêu thị gần đó mua chút đồ ăn vặt. Có vị sô-cô-la, có ăn vị thường của nó ở đây này. Có quả sô-cô-la. Còn vị thường là những cái gì mới hay nên thường làm cái này đi. Mình đang ăn và xếp hàng dài để chờ tiệm bánh mở. Bây giờ là hơn 9 giờ, gần 9 rưỡi. Yep, và 10 giờ quán mới mở. Trải nghiệm tu sữa ở ngoài này nhưng mà không quay được, không nhiều tay. Cái hồi trước mình là họ xếp hàng từ 9 giờ kém à? Dã man. Sao họ từ 9 giờ mở? Giống như mình vậy. Ăn chắc là giống bánh rán Việt Nam. Đúng rồi. Vẫn ở trong hàng. Và tôi đã tu hết nửa chai sữa siêu ngon. Hàng dài mọi người đang chờ. Let's go. Mở cửa rồi. Anh biết trong này có bàn à? Mình gọi mẹ ra nhỉ? Yes. Gọi mẹ ra mình ngồi đi. Nhưng mà ở đây thì mình không mua trà ở đây, mà về nhà thì có trà ở nhà. Mở cửa từ năm 1958,
Con bánh này nằm trong danh sách di sản văn hóa được chính quyền bảo tồn. Hơn nửa thế kỷ trôi qua, mọi thứ ở đây dường như chẳng hề thay đổi. Từ công thức bột chiên giòn rụm, rắc đầy đường bột cho đến những chiếc bàn đứng truyền thống. Đã mua xong bánh đây và sẽ đi về nhà chị Linh Trần Nhà về Long Thuận để pha trà và ăn bánh. Let's go. Chúng ta room tour nhà chị Linh Trần tại Saint Petersburg. Và đây là khu dinh thự Capella, thuộc toàn bộ phức hợp công trình của nhà hát và Thượng viện âm nhạc quốc gia Capella Saint Petersburg. Vì ngay sau khi thưởng thức bánh xong, tụi mình sẽ ghé ngay phòng hòa nhạc trong khuôn viên để coi opera. Ngon ha. ngon đấy. Cái này gọi là gì? Tiếng Nga gọi là gì không? Pushki. Gì à? Cháu thích sữa Nga quá, cháu đun một Tiếng lần. Nga tốt. Đang ăn rồi. Linh Trần bảo là chạy đi xem ca nhạc. Nào tất đi. Let's go. Thank you. Ôi dồi ôi, bà chạy. Ôi dồi ôi.
Rời khỏi không gian opera đầy thăng hoa, tụi mình ghé vào Stalovia số 1 ngay gần đó để dùng bữa trưa. Chúng ta sẽ ăn buffet nha, tự chọn nhưng mà chọn món nào thì trả tiền món đấy. Đông nha. Cũng giống như quán Stalovia ở Ghum, mô hình căng tin này xuất hiện từ những thập niên 1930 và nó không đơn thuần là nơi bán đồ ăn mà là một dự án xã hội thực sự của Liên Xô. Ý tưởng ban đầu là giải phóng người phụ nữ khỏi bếp núc gia đình để tham gia lao động, đồng thời đảm bảo mọi công nhân đều có một bữa ăn đủ calo. Bữa ăn hôm nay của mình có thịt nướng shashlik cùng khoai tây, cắt liết và xúc xích nướng, salad củ dền, súp selianka và nước compote. Sau khi đã ăn uống no nê, tụi mình đi bộ ra quảng trường cung điện, trái tim hùng vĩ của Saint Petersburg. Đứng giữa quảng trường rộng lớn, ngắm nhìn tòa nhà bộ tổng tham mưu với vòng cổng khải hoàn môn tráng lệ, cảm giác không gian và lịch sử Nga như đang ôm trọn lấy từng bước chân. Chạy mưa. Mình đang chạy mưa. Vì quá thèm kem nên chúng tôi lại tiếp tục đi vào trong siêu thị cùng với cả chị Linh Trần để đi mua kem. Bão tố. Thích nhỉ? Em muốn mang cái đống này về quá. Loại này đều ấy hết, cũng ngon hết, giống ngon này. Ăn vị nào? Cái này là kiểu sữa thôi. Mỗi trưa cái này là tôi ăn cùng. Ok. Sáng thì bị khẩu trang ốm, bây giờ thì đi mua đống kem. Ok, chúng ta tiết mục mukbang. Trời mưa nhậu tại nhà. Cái ngỗng à? Còn order gì nữa không? Kìa Thảo ăn kem không? Không không? Em nước lọc cũng được đấy. Em cái gì cũng được đấy. Sườn này không hiểu đâu nha. Đấy. Yeah, ok. Cảnh ngâm. No. Cơn mưa rào bất ngờ trút xuống Saint Petersburg, làm vỡ tan kế hoạch buổi tối của chúng tôi. Thế nhưng chính cơn mưa ấy lại vô tình mở ra một diện mạo rất khác của thành phố này.
Bây giờ là 8 giờ sáng và tôi đang di chuyển về vùng ngoại ô để ghé thăm cung điện Catherine. Smile. Nữ hoàng say say. Nằm ở thị trấn Salazkesio, cách trung tâm Saint Petersburg khoảng 30 cây số. Nơi đây từng là dinh thự mùa hè lộng lẫy của các sao hoàng Nga. Nhìn từ bên ngoài, cung điện Catherine hiện lên như một bức tranh cổ tích với sắc xanh lam ngọc kiêu hãnh. Tòa nhà dài gần 300 mét này từng được dát hơn 100 cân vàng thật ngay ở mặt tiền để thể hiện sự uy quyền của đế chế Nga. Dạo bước giữa khu vườn kiểu Pháp được cắt tỉa đối xứng hoàn hảo, tôi mới thấy hết sự tỉ mỉ và độ chịu chơi của các sao hoàng thời bấy giờ. Ngay sau cánh cửa chính là cầu thang lớn. Không gian nơi đây mang đậm đặc trưng của phong cách kiến trúc Rococo với các họa tiết đắp nổi thạch cao màu trắng phủ kín điện tường và trần nhà. Tiến vào dãy phòng đại sảnh, đập vào mắt tôi là lối kiến trúc Baroque dát vàng nguy nga. Mọi chi tiết phủ điêu chạm khắc trên tường, vòng cửa hay chân nến đều được phủ vàng lá 24K tinh xảo. Điểm nhấn đặc biệt trong căn phòng là chiếc lò sưởi gốm sứ Hà Lan màu xanh trắng, một biểu tượng sang trọng và ấm áp của các hoàng gia Nga thế kỷ 18. Và điểm đến trung tâm của cung điện Catherine là đại bằng căn hay còn gọi là phòng khiêu vũ hoàng gia. Căn phòng rộng hơn 800 mét vuông này nổi bật với hệ thống cửa sổ vòm kép bố trí hai bên tường. Nguồn ánh sáng được tối ưu hóa nhờ các tấm gương lớn đặt đối diện cửa sổ, phản chiếu sắc vàng của hàng nghìn chi tiết điêu khắc. Toàn bộ trần nhà là bức tranh tường khổng lồ áp dụng kỹ thuật tạo hình 3D, tạo cảm giác mở rộng không gian về chiều cao. Và điểm dừng chân được chờ đợi nhất tại cung điện Catherine chính là phòng hổ phách, nơi từng được mệnh danh là kỳ quan thứ 8 của thế giới. Từng là quà tặng ngoại giao của vua Phổ dành cho sao hoàng Peter Đại Đế vào năm 1716, căn phòng được ốp hoàn toàn bằng hàng tấn đá hổ phách Baltic tự nhiên, kết hợp sắt vàng và khảm đá quý. Tuy nhiên, toàn bộ tuyệt tác nguyên bản đã bị tháo dỡ và mất tích bí ẩn trong Thế chiến thứ hai. Công trình hiện tại
là bản phục dựng kéo dài suốt 24 năm của các nghệ nhân Nga mới hoàn thành vào năm 2003. Rời khỏi vẻ lộng lẫy xa hoa bên trong điện chính, chúng tôi dạo bước quanh công viên Catherine, hòa mình vào vẻ tĩnh lặng và thơ mộng đến lạ. Những con đường rợp bóng thông xanh, tiếng nước rì rào dưới ánh nắng, tất cả tạo nên một nhịp điệu rất khác. Dạo bước qua những cây cầu cổ kính bắc qua dòng kênh nhỏ, ngắm nhìn mặt hồ phẳng lặng phản chiếu bầu trời Saint Petersburg. Khoảnh khắc này giống như thời gian đang ngưng đọng, để ta chậm rãi cảm nhận trọn vẹn yên bình và lãng mạn của Hoàng gia Nga. Và sau đó chúng tôi lại quay trở về trung tâm của Saint Petersburg để ăn trưa. Và vẫn là quán Starove quen thuộc. Bữa trưa hôm nay của chúng tôi có xúc xích nướng ăn kèm khoai tây nghiền, bánh xếp pelmeni chấm smetana béo ngậy, salad mực, súp đậu Hà Lan ấm bụng và kết thúc với một chiếc bánh tart dâu tây ngọt ngào. Khiếp, nhìn trông sợ thế. Như gà này. Ôi dồi ôi, con ơi. Cái con trắng trắng là kiểu lai nhỉ? Cái con lai mà con trắng đấy. Tưởng tượng nó mới tấn công một đàn ấy. Khiếp. Chẳng lãng mạn gì cả. Nghe gớm. Thử mở cái túi bánh mì để xem nó tấn công ngay. Và có thể bạn chưa biết, nhưng Nga là một trong những đất nước có ga metro đẹp nhất thế giới. Và đây là ga Burshes-Vostania, một trong những ga tàu điện ngầm đầu tiên của Saint Petersburg, mở cửa từ năm 1955. Ui, ngon thế. Xin mua cái bánh này nha. Sự. Quả gì? Nó ngẩng cái tai lên. Thôi, nó đang chửi rồi đấy. Nào hát nào. Đấy, bây giờ quay clip là đúng không? Chạy rồi. Không, Nó chạy không. theo con chim. Sau một ngày dài với thật nhiều trải nghiệm, tụi mình trở về quây quần bên nhau khi thành phố lên đèn. Trong căn bếp nhỏ, một nồi phở thật to tỏa hương thơm phức, tiếng đàn guitar ngân nga hòa cùng tiếng hát. Giữa Saint Petersburg cổ kính và xa xôi, cảm giác ấm áp, thân thương như đang ở nhà lại hiện hữu, rõ ràng hơn bao giờ hết. Chúng tôi ngày nào cũng đi chơi đến đêm. Nhưng mà đêm ở đây thì không. 11 giờ đêm nhưng mà mọi người nói rất to.